từ vựng tiếng Trung chủ đề màu sắc. Nhan sắc. Nhan sắc. Màu sắc. Nhan sắc. Hồng sắc. Màu đỏ. Hồng sắc. Lư sắc. Màu xanh lá. Lư sắc. Hoàng sắc. Màu vàng. Hoàng sắc. Kim sắc. Màu vàng kim. Kim sắc. Trắng sắc. Màu cam. Trắng sắc. Lán sắc. Màu xanh lam. Lán sắc. Hay sắc. Màu đen. Hay sắc. Bái sắc. Màu trắng. Bái sơ. Tử sơ. Màu tím. Tử sơ. Trung sơ. Màu nâu. Trung sơ. Phần hồng sơ. Màu hồng. Phần hồng sơ. Huê sơ. Màu xám. Huê sơ. Yến sơ. Màu bạc. Yến sơ. 再来一遍 颜色 颜色 红色 红色 绿色 绿色 黄色 黄色 金色，金色，橙色，橙色，蓝色，蓝色。黑色，黑色，白色，白色，紫色，紫色。棕色，棕色，粉红色，粉红色，灰色，灰色。银色，银色。